Chào mừng cả nhà đã quay trở lại kênh Biết Quê Miền Tây. Hôm nay mình xin chia sẻ với cả nhà một món bánh mới lạ, đó là bánh bò da lợn. Với cách làm này, bánh của mình làm ra với phần bánh bò bông xốp, nhiều ghẻ tre, kết hợp với phần bánh da lợn mềm béo, thơm ngon, tạo nên một món ăn vô cùng lạ miệng. Bây giờ mời các bạn hãy cùng mình vào bếp thực hiện món bánh này nha. Nếu thấy cách làm này hay, like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Để không mất thời gian của các bạn thì phần nguyên liệu mình để dưới phần mô tả, các bạn vào xem giúp mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi làm phần bột bánh bò trước. Ở đây mình có 140g bột gạo, 20g bột năng, 180ml nước cốt dừa, cùng với 70g đường, một ít muối và cuối cùng là 4g men nở. Trước tiên thì mình sẽ đi ủ men nha các bạn. Mình cho vào chén nửa muỗng cà phê đường cùng với 60ml nước ấm. Mình sử dụng nước ấm để cho men nhanh nở hơn. Rồi mình cho 4g men khô vào. Rồi mình khuấy đều lên, ủ men trong thời gian 10 phút. Trong thời gian đợi ủ men thì mình sẽ đi nấu nước cốt dừa. Mình cho vào nồi 70g đường và 180ml nước cốt dừa. Cùng với một xíu muối cho có vị đậm đà. Rồi mình khuấy đều lên, mình sẽ đem nấu cho tan đường nha các bạn. Mình nấu với lửa nhỏ cho đường tan ra. Các bạn chỉ nấu cho đường tan thôi nha, đừng có nấu cho sôi quá sẽ mất đi vị béo của nước cốt dừa. Đường đã tan rồi, lúc này mình sẽ bắt đầu đi chọn bột. Do bột bánh bò mình cần phải ủ nên mình làm phần bột bánh bò trước rồi mới làm bánh da lợn. Mình cho vào tô 140g bột gạo cùng với 20g bột năng. Lúc này men nở ra gần đầy chén luôn rồi nè các bạn. Mình sẽ cho phần men này vào tô bột luôn ha. Mình trộn cho phần bột với men đều lên. Rồi mình sẽ cho nước cốt dừa đường đã nấu khi nãy vào. Nước cốt dừa đường của mình lúc này đã ấm vừa rồi. Mình sẽ cho nước cốt dừa đường vào bột. Mình cho một ít thôi rồi trộn bột cho đều lên. Rồi mình sẽ cho tiếp phần còn lại nha các bạn. Mình đừng cho nước cốt dừa khi còn nóng quá vào, vì sẽ dễ làm chết men. Khi đổ bánh sẽ không được nở cao và đẹp. Bột của mình đã thấm đều và mịn thì mình cho hết phần nước cốt dừa còn lại vào luôn. Rồi mình trộn cho phần bột này thiệt là đều lên. Mình cho 2 lần nước như vậy đó các bạn, để tránh bột của mình khó tan và bị ốc trâu. Để phần bột này được mịn hơn thì mình sẽ lượt bột qua gây. Lượt bột xong mình sẽ đậy kín lại và ủ trong thời gian 1 tiếng rưỡi nha các bạn. Trong thời gian đợi phần bột bánh bò của mình nở thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bột bánh da lợn. Mình chuẩn bị 90g bột năng, 60g đường, một ít muối và một ống vani, 50ml nước cốt dừa, 20g bột gạo và cuối cùng là nước qua đậu biếc. Đầu tiên mình sẽ cho 90g bột năng và 20g bột gạo vào tô. Cùng với 60g đường
và một chút xíu muối để cho món bánh của chúng ta thêm đậm đà hơn. Rồi mình trộn cho phần bột này đều lên. Mình sẽ cho nước cốt dừa và qua đậu biếc vào. Mình cho 100ml nước qua đậu biếc vào. Nước qua đậu biếc này lúc nãy mình đã hâm hơi nóng rồi. Mình sử dụng nước hơi ấm thì bột của mình sẽ được mịn hơn. Cuối cùng mình cho 50ml nước cốt dừa vào luôn. Rồi mình trộn cho hỗn hợp bột này đều lên. Mình cho thêm một ống vani vào cho bánh của mình thêm thơm ngon. Sau đó mình cũng lượt phần bột này qua gây để cho bánh của mình được mịn hơn nha các bạn. Rồi mình sẽ ủ phần bột này 30 phút. Như vậy là phần lớp bánh qua đậu biếc của chúng ta đã xong. Mình sẽ đi làm tiếp phần lớp bánh đậu xanh nha. Với lớp bánh đậu xanh này, mình cần chuẩn bị 50g bột năng, 60g đậu xanh, 150ml nước cốt dừa, cùng với 60g đường, 25g bột gạo và một ít muối. Đầu tiên mình sẽ cho bột gạo và bột năng vào một tô lớn. Cùng với 60g đường và một ít muối và 150ml nước cốt dừa. Rồi mình trộn cho phần bột này đều lên. Với phần đậu xanh này nè các bạn, mình nấu mềm và cho qua gây tán nhuyễn. Còn bạn nào có xay sinh tố thì mình bỏ vào máy xay cho nhanh ha. Rồi mình sẽ cho phần bột mới trộn khi nãy vào lượt luôn để cho bột mình được mịn hơn. Mình trộn phần bột này đều lên luôn ha các bạn. Sau khoảng 1 tiếng rưỡi thì bột bánh bò của chúng ta đã nở gấp đôi rồi và có rất nhiều bọt khí. Mình sẽ khuấy nhẹ cho bọt khí xẹp xuống bớt nha các bạn. Rồi sau đó chúng ta cho vào 3 tô, mỗi tô nửa muỗng canh dầu ăn để cho vỏ bánh của mình thêm được mịn mượt hơn. Bây giờ phần bột của chúng ta đã chuẩn bị xong, mình sẽ đi chuẩn bị nồi và khuôn để hấp bánh. Trong thời gian đợi nước sôi thì mình sẽ đi thoa dầu vào khuôn. Mình thoa dầu trước khi hấp như vậy nè các bạn, khi mình lấy bánh ra sẽ dễ dàng hơn. Món bánh này các bạn có thể dùng chén hoặc ly hấp đều được nha. Nước đã sôi rồi, mình sẽ cho khuôn vào làm nóng khuôn trước khi đổ bánh nha. Khuôn lúc này đã nóng rồi, mình sẽ múc bột đổ vào khuôn. Trước khi múc bột thì các bạn nên khuấy đều lên cái nha. Mình đổ vào khuôn 2 muỗng bột. Với khuôn silicon thì mình sẽ đổ phần bột này 1,5 muỗng nha các bạn. Rồi mình đậy nắp lại hấp trong thời gian 3 phút. Trên nắp thì mình quấn một cái khăn như vậy nè các bạn, để hơi nước không rớt xuống bánh của mình. Sau 3 phút thì mình sẽ đổ tiếp lớp bánh da lợn đậu xanh. Mình cũng khuấy lên trước khi đổ bánh ha.
Lớp bánh của mình lúc này hơi ráo mặt và trong lại. Màu hoa đậu biếc rất đẹp luôn nè các bạn. Với lớp này thì mình sẽ cho một giá đậu xanh. Còn phần khuôn silicon thì mình sẽ cho nửa giá đậu xanh nha các bạn. Mình cũng đậy nắp lại và hấp trong thời gian 3 phút cho bánh hơi ráo mặt thì mình sẽ đổ tiếp lớp thứ ba ha. Tiếp theo như vậy, mình đổ thêm một lớp bánh màu hoa đậu biếc nữa. Mình cũng đậy đắp lại và hấp trong thời gian 3 phút luôn. Lớp cuối cùng thì mình sẽ đổ lớp bánh bò lên nha các bạn. Phần này thì mình làm thêm ha các bạn. Mình cho một ít màu thanh long ruột đỏ để cho món bánh của mình thêm đẹp mắt hơn. Lớp cuối cùng này mình đậy nắp lại hấp trong thời gian 10 phút cho bánh chín luôn nha các bạn. Sau 10 phút thì bánh của mình đã chín rồi. Wow, thấy hấp dẫn chưa các bạn? Mình dùng tăm để kiểm tra xem bánh chín chưa ha. Mình dùng tăm ghim vào. Khi rút lên thấy bọt đã khô là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình sẽ lấy bánh ra và để nguội. Mình đợi đến khi bánh nguội thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Tiếp theo như vậy, mình hấp hết phần bánh còn lại. Do mình có thoa ít dầu vào khuôn nên lấy bánh ra rất dễ luôn nè các bạn. Bánh bò da lợn của mình khi đổ xong có nhiều lớp xen kẽ rất đẹp. Những lớp bánh dính chặt vào nhau không bị tách lớp luôn nè các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành món bánh da lợn rồi nha. Mời cả nhà cùng thưởng thức với mình. Món bánh của chúng ta có sự kết hợp giữa bánh bò mềm xốp, nhiều rễ tre và lớp bánh da lợn dẻo dai. Cùng với màu sắc giữa các lớp bánh xen kẽ với nhau rất đẹp luôn nè các bạn. Tạo nên một món ăn rất mới lạ. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.